โอ้
đã đồng loạt xả hàng quần nỉ nam, quần nỉ nữ bán xả hàng bán thanh lý cho quý vị anh chị cùng các bạn quý. Chị sợ hàng sẽ lên thôi. Cái đầu vô. Thế à, cái gì hả? Làm thế nhá. Chiều hôm qua thì mới cắt xong. Ở đây, hôm nay sẽ nào bà con cô đi spa anh chị em ơi. Hàng rẻ quá mà, mà ăn tiêu thì bao nhiêu trả hết mà 40 đồng lẻ lẻ rồi là đẻ ra. Quyết đi cô ơi. Bao nhiêu? 20 một cân này rồi. 20 một cân. Không rồi. Quyết này quyết được rồi. Quyết. Quyết. Quyết sao? Ngon không chị? Ngon thế nhỉ? Biết bao nhiêu đây? 20.000 một cân bác ơi. 20.000 có thể mua được nào? Vâng, tranh tay xe mua là bạn chọn đi nào? Ai xô mại xô cô chúng ta chị ơi. Giá rẻ hơn. Ở đâu khuyến mại chúng em khuyến mại nhiều hơn nào? Tranh tay lên tàu con cô đi cho anh chị em ơi. Ngày hôm nay. Nhìn nó như nhau rồi. Tranh tay chân nào anh chị em ơi. Hàng không đem dán tay. Má màu ra một. Tranh tay chân nào anh chị em ơi. Bán lên tay kính bảo là con cô đi. Bao nhiêu tiền một cân này? Em đi một cân bác ơi. Một cân. Đúng cái này á. Cân được không? Cân có được không? Cái này. Thứ 20.000 hơn. Trong con này vừa là 27.
Ôi ơi. Đây cái này quay ra đây. Hôm qua nữa rồi nó quán chơi suốt mua hoa mất kìa nhưng mà không có.